Chào các bạn. Chúng ta đều biết rằng trường học là nơi dạy cho chúng ta rất nhiều kiến thức bổ ích, nhưng không phải là tất cả. Bên ngoài thế giới rộng lớn còn rất nhiều kiến thức thú vị mà chúng ta chắc hẳn chưa từng nghe tới. Và hôm nay mời các bạn cùng Anhuta điểm những kiến thức khoa học thú vị qua phần 2 này nhé. 15. Vỏ hạt điều có chứa axit. Hạt điều cùng họ với cây thường xuân và cây sơn độc, poison sumac, đồng nghĩa với việc cây điều có chứa chất gây kích ứng hóa học gọi là axit anacardic. Tuy nhiên, loại chất này chỉ được tìm thấy trong phần vỏ của hạt điều. Đó là lý do vì sao hạt điều thường được rang chín lên, sau đó phải loại bỏ vỏ thì mới ăn được. 16. Cà tím có chứa chất nicotine. Về mặt sinh học, cà tím là một loại quả mọng và hạt của nó có chứa chất nicotine với nồng độ khoảng 100 nanogram trên 1 gram cà tím. Nghĩa là, để tiêu thụ lượng nicotine tương đương với một điếu thuốc lá, bạn cần phải ăn khoảng 20 pounds, hơn 9 kg cà tím. Được biết, ngoài cà tím thì cà chua, khoai tây và ớt chuông cũng chứa hàm lượng rất ít loại chất này. 17. Màu sắc của vỏ táo chẳng liên quan gì đến độ ngọt của chúng. Nhiều người có quan niệm sai lầm rằng trái táo có vỏ càng đậm thì càng ngọt. Tuy nhiên, sự thật là màu sắc của vỏ táo chẳng thể hiện được nó có ngọt hay không. Ví dụ như loại táo Red Delicious có màu đỏ đậm bậc nhất nhưng lại kém ngọt so với táo Fuji có màu nhạt hơn, vốn được xem là loại táo ngọt nhất thế giới hiện nay. 18. Ánh sáng di chuyển từ trái đất đến mặt trời chỉ trong 8 phút 19 giây. Trong không gian, ánh sáng di chuyển với vận tốc 300.000 km mỗi giây. Ngay cả ở tốc độ chóng mặt này, để di chuyển hết 150 triệu km từ trái đất đến mặt trời phải mất lượng thời gian xấp xỉ 8 phút 19 giây. Và 8 phút này vẫn còn rất ít so với 5 giờ 30 phút để ánh sáng từ mặt trời chiếu tới sao Diêm Vương. 19. Nếu loại bỏ tất cả lỗ trống của các nguyên tử, cả nhân loại chỉ còn bằng võng vẹn kích cỡ một viên đường. Các nguyên tử tạo nên thế giới quanh ta có vẻ vững chắc nhưng thực tế là hơn 99.99999% là lỗ trống. Nếu loại bỏ đi hết số lỗ trống này, thì kích thước toàn nhân loại chỉ gói gọn bằng viên đường. 20. Trái đất là một khối nam châm khổng lồ. Lõi bên trong trái đất là một khối cầu bằng sắt đặc, được bao quanh bởi sắt nóng chảy. Biến đổi về nhiệt độ và mật độ này đã từ đó tạo ra dòng điện. Khi trái đất quay, những dòng điện này kết hợp với nhau tạo thành từ trường. Người ta định vị hướng và vị trí trên toàn cầu bằng la bàn dựa trên từ trường sinh ra từ trái đất. 21. Sao Kim là hành tinh duy nhất quay theo chiều kim đồng hồ. Hệ mặt trời được hình thành sau sự suy sụp của đám mây phân tử khổng lồ. Hầu hết khối lượng suy sụp này tích tụ ở trung tâm tạo thành mặt trời, các phần còn lại dẹt ra tạo thành một đĩa đám mây bụi dần tiến hóa thành các hành tinh, tiểu hành tinh và các thiên thể khác. Bởi vì điều này mà tất cả hành tinh đều quay xung quanh mặt trời gần như cùng trên một mặt phẳng quỹ đạo ngược chiều kim đồng hồ, trừ sao Thiên Vương và sao Kim. Sao Thiên Vương tự quay quanh trục của nó, còn sao Kim quay theo hướng cùng chiều kim đồng hồ. Nguyên nhân của sự khác lạ này có thể do một tiểu hành tinh nào đó trong quá khứ đã va đập vào làm đổi hướng chuyển động của các hành tinh này. 22. Hầu hết sự sống ở trái đất không tồn tại trong vòng 2.3 tỷ năm sắp đến vì quá nóng. Trong khoảng vài trăm triệu năm sắp đến, mặt trời sẽ tiếp tục sáng hơn và nóng hơn. Chỉ trong vòng hơn 2 tỷ năm nữa, nhiệt độ sẽ cao ngất ngưỡng đến độ làm bay hơi tất cả nước ở các đại dương. Sự sống ở trái đất sẽ không còn. Hành tinh này sẽ biến thành sa mạc khổng lồ tương tự như sao Hỏa ngày nay. Các nhà khoa học dự đoán mặt trời cuối cùng rồi sẽ nhấn chìm trái đất, hoàn toàn đặt dấu chấm hết cho hành tinh này. 23. Đá phấn được tạo ra từ hàng nghìn tỷ hóa thạch của sinh vật phù du. Loài tảo đơn bào nhỏ bé có tên là Coccolithophos đã sống ở các đại dương trái đất trong 200 triệu năm. Không giống như bất kỳ loài thực vật sinh sống ở biển nào khác, bao quanh cơ thể chúng là các tấm canxit nhỏ Coccoliths. Gần 100 triệu năm trước, dưới các điều kiện thích hợp, loài tảo Coccolithophos này rơi rụng lớp canxit xuống đáy đại dương tạo thành một lớp bùn trắng. Khi trầm tích tiếp tục tích tụ phía trên, áp lực nén các Coccoliths thành đá, tạo ra các mỏ đá phấn như vách đá trắng Dover nổi tiếng ở Anh. 24. Quần đảo Hawaii tiến đến gần tiểu bang Alaska thêm 7.5 cm mỗi năm. Lớp vỏ trái đất được chia thành các phần khổng lồ gọi là mảng kiến tạo. Một số phiến đá lớn khi chìm xuống tạo thành các dòng đối lưu hoạt động như những băng chuyền khổng lồ từ từ dịch chuyển các mảng kiến tạo. Hawaii nằm ở giữa mảng Thái Bình Dương, nơi đang dần trôi theo hướng Tây Bắc về phía mảng Bắc Mỹ, phía tiểu bang Alaska Hoa Kỳ. Tốc độ những mảng kiến tạo này dịch chuyển tương đương tốc độ phát triển của móng tay chúng ta. 25. Một thì chứa đầy những ngôi sao neutron có khối lượng 6 tỷ tấn. Một ngôi sao neutron là tàn dư của một ngôi sao khổng lồ đã cạn hết năng lượng. Lõi của một ngôi sao sắp chết sẽ tự sụp đổ do trọng lực, sau đó xảy ra siêu tân tinh vụ nổ khổng lồ cuối cùng đánh dấu sự hủy diệt của sao, tạo thành một ngôi sao neutron. Các nhà thiên văn học đo khối lượng các ngôi sao lớn hoặc thiên hà tính theo khối lượng mặt trời. Một đơn vị khối lượng này xấp xỉ 2 x 1030 kg. Một ngôi sao neutron điển hình nặng gấp 3 lần khối lượng mặt trời. 26. Một số kim loại hoạt động hóa học mạnh có thể nổ khi tiếp xúc với nước. Một số kim loại nhất định gồm kali, natri, li-ti, rubigi và cesi. Chúng hoạt động hóa học mạnh và bị oxy hóa ngay lập tức sau khi tiếp xúc với không khí. Chúng có thể gây nổ khi bị thả vào nước. Những kim loại này có xu hướng nhường electron để đạt trạng thái bảo hòa, nói cách khác là cấu hình bền vững của nguyên tử. Các kim loại kiềm chỉ có một electron ở lớp ngoài cùng, nên chúng dễ dàng nhường cho nguyên tử của các nguyên tố khác qua các liên kết. Do chúng hoạt động hóa học mạnh nên không tồn tại ở dạng đơn chất trong tự nhiên. 27. Rừng nhiệt đới Amazon cung cấp 20% lượng oxy của trái đất. Bầu khí quyển trái đất có cấu tạo khoảng 78% khí nitơ, 21% khí oxy và một lượng nhỏ các chất khí khác. Phần lớn các sinh vật sống trên trái đất cần oxy cho quá trình hô hấp.
Sau khi thở, oxy sẽ được chuyển hóa thành khí CO2. May mắn là thực vật liên tục bổ sung lượng oxy thiếu hụt thông qua quang hợp. Trong quá trình này, khí CO2 và nước được chuyển đổi thành năng lượng, giải phóng oxy dưới dạng sản phẩm phụ. Tiêu biểu là vùng rừng rậm nhiệt đới Amazon với diện tích 5,5 triệu km2, cung cấp một lượng khí oxy đáng kể cho trái đất, đồng thời hấp thụ một lượng lớn khí CO2 giúp không khí trong lành hơn. 28. Tháp Eiffel có thể cao thêm 15 cm vào mùa hè. Tòa tháp Eiffel vĩ đại ở Pháp có thể cao thêm 15 cm mỗi khi đến hè. Nguyên nhân do sự giãn nở vì nhiệt của vật liệu xây dựng khi nóng lên. Ngược lại, khi nhiệt độ giảm xuống vào mùa đông thì nó sẽ co lại. Ví dụ khác, mức thủy ngân bên trong một nhiệt kế sẽ tăng giảm khi thể tích thủy ngân thay đổi theo nhiệt độ môi trường. Vì lý do này, các công trình cầu đường sẽ được xây dựng với các khe co giãn cho phép chúng có thể nở ra hay co lại mà không gây ra bất kỳ thiệt hại nào. 29. Mũi và tai là hai cơ quan không bao giờ ngừng tăng lên về mặt kích thước cho đến khi bạn qua đời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy bấm like và theo dõi kênh của An để xem nhiều video thú vị khác nhé.